Hello, Thuận và các bạn lại gặp nhau ở trên channel Remitano. Nhiều bạn biết đến Thuận từ cái channel là Thuận Capital Analytics. Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta gặp nhau trên channel Remitano tại vì Thuận lại tiếp tục được mời tới để mà chia sẻ một số những thông tin với các bạn. Chúng ta đã cùng nhau tuần vừa rồi chúng ta nói tới những cái chỉ số quan trọng on-chain mà các bạn cần nên biết. Và tuần trước đó chúng ta đã nói về cái biểu đồ Stock to Flow và cái áp dụng vào trong đầu tư như thế nào. Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta sẽ chuyển qua và nói về một cái đề tài khác, đó chính là cái đề tài liên quan tới cái chiến lược đầu tư. Và nhiều bạn biết đến Thuận từ một cái chiến lược đầu tư mà áp dụng cũng rất rộng rãi, mà Thuận áp dụng từ bấy lâu nay, đó chính là Dollar Cost Averaging, hay gọi tắt là DCA, hay là người Việt Nam chúng ta gọi là trung bình giá. Thì các bạn thấy được, đây là một cái chiến lược cũng rất là đơn giản, nhưng mà cái mà Thuận muốn chia sẻ với các bạn đó, ngày hôm nay chúng ta sẽ nói sơ về chiến lược này, cũng như là Thuận muốn chia sẻ với các bạn là những suy nghĩ cá nhân của Thuận tại sao Thuận lại lựa chọn cái chiến lược này. Và các bạn thấy được là chúng ta có rất nhiều chiến lược đầu tư khác nhau, nhưng mà đối với Thuận đang nghiệm cách đơn giản thì có hai cách để các bạn đầu tư khi mà các bạn có tiền trong tay. Một là các bạn đầu tư hết một lượt, còn hai là các bạn chia ra làm nhiều phần nhỏ để mà đầu tư. Thì Dollar Cost Averaging là một cách mà các bạn có thể chia ra nhiều phần nhỏ để mà trung bình giá. Thì trước hết tôi muốn giải thích cho các bạn một cách đơn giản là trung bình giá là gì. Thì chúng ta nhìn vào biểu đồ đi, đây là một cái biểu đồ của thị trường Bitcoin. Thì nếu như các bạn muốn đầu tư, nói một cách đơn giản đi, các bạn muốn đầu tư đó, tổng cộng là các bạn muốn đầu tư là 1.000 đô la đi. Các bạn có 1.000 đô la các bạn muốn đầu tư. Thì 1.000 đô la này các bạn có một số những lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên thì các bạn đương nhiên có thể là tìm cách để mà tối ưu hóa 1.000 đô la này. Các bạn nghĩ là các bạn phải đoán được là đáy nằm ở đâu, đỉnh nằm ở đâu. Thì các bạn có thể nghĩ là chúng ta nhìn vào cái thời gian, như là các bạn thấy được là cái giá Bitcoin đi. Khi mà các bạn thấy giá Bitcoin có dấu hiệu đi xuống, các bạn nghĩ đây là cái đáy của đợt này và các bạn có thể đoán đúng và đỉnh là nằm trên đây, thì các bạn có thể là bán cái khúc này, các bạn có thể được lời một số tiền cũng rất là lớn. Nhưng mà ngược lại các bạn có thể là đoán sai, các bạn có thể nghĩ là giá Bitcoin kéo về ở cái mức này, khi mà giá hồi phục đó các bạn không bán mà các bạn nghĩ là giá sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh, nhưng mà giá lại đi ngược trở xuống, các bạn có thể là hoảng loạn và bán ở bên dưới này, khiến cho các bạn sẽ bị lỗ tiền. Cho nên các bạn thấy được tìm cách để mà đoán được đáy ở đâu, đỉnh đâu đó thì rất là khó. Một cách khác các bạn có thể là lấy 1.000 đô này chia ra làm nhiều lần. Giả sử như là các bạn muốn 1.000 đô này mà các bạn muốn mua là 100 lần tổng cộng, nghĩa là 100 lần liên tục các bạn sẽ mua ở những điểm khác nhau, nhưng mà các bạn cái mức giá khác nhau, nhưng mà các bạn mua cùng một cái khoảng thời gian, có nghĩa là các bạn đưa ra một cái quyết định là mỗi tuần các bạn sẽ mua một lần, và cái số tiền các bạn mua là 10 đô la một lần, thì 100 lần các bạn mua thì các bạn sẽ mua tổng cộng là 1.000 đô la. Thì các bạn có thể là mua mỗi một tuần, giả sử như là mỗi một cái dấu màu đỏ trên màn hình là một tuần đi, thì các bạn mua tuần đầu tiên các bạn mua cái mức giá này thì đương nhiên 10 đô la, với cái mức giá rẻ các bạn sẽ mua được nhiều Bitcoin hơn. Khi mà giá Bitcoin tăng thì các bạn lại mua tuần thứ nhì, thì các bạn có thể thấy được là tuần thứ nhì thì giá Bitcoin tăng lên một chút, thì cũng 10 đô la đó, nhưng mà các bạn mua được cái giá ít hơn, và giá cứ tăng mà tăng thì đương nhiên giá càng tăng thì 10 đô la đó các bạn mua được ít Bitcoin hơn. Thì mỗi lần các bạn mua là cái số Bitcoin sẽ ít đi, tại vì giá đang tăng ở trong thời điểm này, nhưng mà các bạn vẫn mua cùng một thời gian, nghĩa là mỗi tuần. Nhưng mà ngược lại khi mà giá đi xuống, các bạn hiểu được khi mà giá đi xuống tới cái mức này thì đương nhiên là 10 đô la các bạn mua ở cái mức này sẽ mua được nhiều Bitcoin hơn là các bạn mua cái mức trên này. Và đương nhiên giá càng đi xuống thì bạn càng có thể mua được cái nhiều Bitcoin hơn với cái mức giá này rẻ hơn. Thì các bạn thấy được cũng tương tự như là các bạn giả sử các bạn đi vô siêu thị các bạn mua đồ đi, thì cái món hàng đó các bạn mỗi lần các bạn vô mua là cùng một cái túi tiền, thì các bạn mua nếu như cái hàng đó hạ giá thì các bạn sẽ mua được nhiều món hàng đó hơn. Và ngược lại khi mà các bạn thấy là cái món hàng đó tăng giá thì các bạn sẽ mua ít hơn. Đây là một trong những cách đầu tư mà rất phổ biến, gọi là trung bình giá. Tại vì trong thời gian dài hạn các bạn sẽ thấy được đó là cái giá các bạn sẽ có không phải là cái giá trên thị trường lúc các bạn mua, mà sẽ là cái giá trung bình của tất cả những lần mà các bạn đã mua, chứ không phải là một cái điểm mua nào hết. Giống như các bạn thấy là cái đường màu cam này, đó chính là đại diện cho trung bình giá ở trong cái ví dụ này. Cho nên các bạn thấy được đó, trung bình giá là một trong những cách đầu tư rất là đơn giản. Và đương nhiên các bạn thấy là giá Bitcoin bây giờ đã có cái sự tăng trưởng, chỉ cần là chúng ta thấy là giá tăng trưởng trong thời gian dài hạn, các bạn nghĩ là giá tăng trưởng trong thời gian dài hạn thì các bạn sẽ có được lợi nhuận. Và trung bình giá đó có rất nhiều điều tốt và cũng có một số những cái chỉ trích mà Thuận muốn chia sẻ với các bạn trong cái video ngày hôm nay. Và đây là một chiến lược mà Thuận đã sử dụng lâu ngày. Thì để Thuận cho các bạn một cái ví dụ là chi tiết hơn đi. Chúng ta bây giờ hãy nhìn vào trung bình giá Bitcoin đi. Bây giờ chúng ta hãy đưa ra những con số chi tiết hơn.
Giống như là các bạn nghĩ là các bạn một tuần các bạn có thể đầu tư vào Bitcoin đó, các bạn có thể là lựa chọn. Nhiều bạn hỏi Thuận là trung bình giá đó là trung bình giá mỗi tuần hay là mỗi tháng. Thực ra cũng không quan trọng. Trung bình giá đó không có quyết định là các bạn đầu tư là mỗi tuần hay là mỗi tháng. Các bạn cần phải đưa ra một quyết định cho bản thân mình là các bạn dựa theo thu nhập, dựa theo là các bạn mua Bitcoin ở đâu, mua Ethereum ở đâu, vân vân. Các bạn mua cái món mà các bạn muốn trung bình giá đó tùy theo các bạn mua ở đâu và cái phí mỗi lần mua là bao nhiêu, thì các bạn cần phải đưa ra quyết định là các bạn trung bình giá mỗi tuần có hợp lý hay không, hay là các bạn mua trung bình giá là mỗi tháng có thể hợp lý hơn hay không, tùy theo là các bạn mua cái vật gì. Và đương nhiên các bạn thấy được là chúng ta giả sử như lấy cái ví dụ là mỗi một tuần đi, bản thân Thuận thì trung bình giá mỗi một tuần thì giống như là chúng ta trung bình giá một tuần đi, giống như là chúng ta hãy nói tới một cách đơn giản là giả sử như các bạn trung bình giá là 100 đô mỗi tuần, thì 100 đô mỗi tuần, giả sử như các bạn là một người mà rất là kém may mắn, các bạn bắt đầu trung bình giá Bitcoin đó từ cái thời điểm là đỉnh của năm 2017 cho đến ngày hôm nay, có nghĩa là các bạn vừa trung bình giá thôi, lúc đó là giá Bitcoin 20.000 đô, sau đó giá đi xuống. Thì cái ví dụ này Thuận đã từng chia sẻ trên channel của Thuận, thì các bạn thấy là lúc mà giá Bitcoin chưa có đạt đỉnh mới như là thời điểm bây giờ đó, lúc mà giá Bitcoin xoay quanh 10.000 đô các bạn vẫn có lời. Các bạn thấy được là chúng ta giả sử chọn lựa mua trên sàn Coinbase đi, với cái phần trăm, tôi nghĩ là nhiều bạn mua trên sàn Binance hơn, chúng ta hãy đổi qua thành Binance đi, thì với cái phần trăm phí là 0,1% khi các bạn mua trên sàn Binance, thì các bạn thấy được chúng ta có thể tính toán là các bạn trung bình giá mỗi tuần từ cái đỉnh của năm 2017 tới bây giờ đó, thì các bạn có được bao nhiêu cái số tiền. Các bạn thấy được chúng ta sẽ thấy là tổng cộng các bạn đầu tư là 17.000 đô, tại vì tổng cộng các bạn thấy được là một tuần 100 đô, thì từ thời điểm là tháng 12 của năm 2017 cho đến ngày hôm nay tổng cộng là 170 lần các bạn trung bình giá, và cái số lượng các bạn bỏ vào là 17.000 đô. Cái số lượng Bitcoin mà các bạn đã có thể mua được đó tổng cộng là 2,15 Bitcoin. Ngay lập tức các bạn thấy chúng ta đã có lời, tại vì các bạn nghĩ là đương nhiên bây giờ là 17.000 đô thì không thể mua được 2,15 Bitcoin. 2,15 Bitcoin bây giờ đã hơn, các bạn thấy được là với cái mức là 60.000 thì 2 Bitcoin này đã hơn 120.000 đô rồi. Thì các bạn thấy được đó là cái giá trị của 2,15 Bitcoin là 129.771 đô dựa theo cái giá Bitcoin ngày hôm nay. Và các bạn thấy được là tổng cộng các bạn sẽ có cái lợi nhuận là 112.771 trong khoảng thời gian là 170 tuần qua. Cái phần trăm tăng trưởng đó là 663,36%. Và đương nhiên các bạn trả phí tổng cộng đó dựa theo cái cách tính của trang web này là 0,1, ở trên Binance thì tổng cộng là 7 đô la phí. Đương nhiên phí sẽ khác tùy theo các bạn là trung bình giá sử dụng những cái công cụ nào, những cái sàn nào, và các bạn phải tự tính cái mức giá đó cho các bạn. Thì cái giá trung bình mua trong khoảng thời gian là 3 năm qua thì các bạn thấy được là trung bình là 7.880, thì các bạn thấy được là cái giá Bitcoin bây giờ là 60.159, thì các bạn lời lên tới là 663%. Trong khi mà các bạn cũng có 17.000 đô đi, giả sử trở lại năm 2017 tháng 12 các bạn có 17.000 đô, và các bạn đó thì lúc đó là không muốn trung bình giá tại vì cảm thấy là quá lâu, các bạn nghĩ là giá Bitcoin sẽ tăng vọt, các bạn bỏ 17.000 đô này vào trong thị trường Bitcoin thời điểm đó, thì các bạn có thể mua được là 0,89 Bitcoin. Và bây giờ đó cái giá trị của 0,89 Bitcoin này là 53.588, thì các bạn vẫn có cái số tiền lời là 36.605, có nghĩa là lời 215%. Tuy là vẫn có lời tại vì các bạn thấy là giá Bitcoin đã có cái sự tăng trưởng, nhưng mà cái phần lợi nhuận này so với trung bình giá thì thấp hơn rất là nhiều. Trung bình giá các bạn lời tới 112.000, trong khi các bạn mua ở cái mức giá là gần như 20.000 đô ngày 17 tháng 12 thì các bạn chỉ lời có 36.605 đô la mà thôi. Thì trong cái ví dụ này các bạn thấy rất rõ ràng là trung bình giá có cái sự lợi nhuận cao hơn. Và đương nhiên các bạn thấy được là bây giờ tại vì chúng ta thấy giá Bitcoin đã đạt cái đỉnh mới, chứ nếu như chúng ta trở lại giống như là các bạn thấy là khi mà các bạn trở lại cái lúc mà Bitcoin mà dưới 10.000 đô đó, nếu các bạn đầu tư 11.700 đô cùng một lúc ở cái thời điểm là ngày 17 tháng 12, lúc đó giá Bitcoin là gần 20.000 đô thì các bạn sẽ lỗ rất nhiều. Trong khi các bạn thấy được là nếu bạn trung bình giá đó các bạn vẫn có lời, mặc dù là giá Bitcoin chưa có phá cái đỉnh cũ. Tại vì sao? Tại vì các bạn thấy được là chúng ta nhìn bên dưới này đi, thì chúng ta thấy được đó là khi mà cái giá Bitcoin đó chưa có phá cái đỉnh cũ, có nghĩa là vẫn dưới 20.000 đô, thì cái đường mà trung bình giá đó chính là cái đường mà các bạn thấy được là cái đường mà màu xanh, các bạn nhìn thấy trên màn hình màu xanh dương. Thì cái đường này các bạn thấy được là cho chúng ta có được một cái mức giá có thể là thấp hơn là cái mức giá trên thị trường, mặc dù là giá vẫn chưa có phá đỉnh cũ khi mà các bạn bắt đầu đầu tư. Đây là cái lý do tại sao. Thì chúng ta thấy được là trung bình giá đó có rất nhiều cái lợi ích mà các bạn có thể dễ dàng Google tìm thấy ở trên mạng, nhưng mà tôi muốn chia sẻ thêm một số những thông tin. Những cái lợi ích mà chúng ta thấy là người ta nói cho trên mạng khi mà trung bình giá đó, thì cái lợi ích đầu tiên đó chính là đương nhiên các bạn không cần phải quá bận tâm, các bạn có thể là đầu tư một cách mà có bài bản, các bạn không cần phải có quá nhiều cảm xúc, có thể là giảm được cái cảm xúc trên thị trường khiến cho các bạn không có đưa ra những quyết định sai lầm.
Thứ nhì nữa là các bạn không cần phải tìm hiểu làm sao để mà bắt đáy bắt đỉnh, thì đương nhiên là một cách đơn giản hơn. Và đối với Thuận, lý do tại sao mà Thuận chọn lựa trung bình giá đó chính là ngoại trừ đơn giản còn là không có tốn nhiều thời gian. Cũng như là nhiều bạn thường rất là bận, các bạn nào mà rất bận và không có thời gian để mà quan sát cái thị trường thì các bạn có thể là sử dụng cái chiến lược trung bình giá, nó sẽ đơn giản hơn và các bạn thấy được là trong thời gian dài hạn nó có thể mang tới rất nhiều lợi nhuận. Nhưng mà trung bình giá cũng có một số những cái rủi ro. Các bạn thấy được là trung bình giá đó không phải lúc nào các bạn cũng có thể có được lợi nhuận. Điều quan trọng hơn hết trước khi các bạn trung bình giá đó là hai điều. Điều đầu tiên các bạn cần phải tìm hiểu là các bạn nên trung bình giá vào mảng đầu tư nào. Trong thị trường crypto này đó, các bạn phải lựa chọn là trong những đồng mà các bạn muốn thì các bạn thích đồng nào nhất và các bạn nghĩ đồng nào là có tương lai. Các bạn phải có lòng tin tuyệt đối, tại vì trung bình giá đó là một cái chiến lược mà rất là lâu dài. Các bạn thấy được là chúng ta phải chờ nhiều khi vài năm. Thì các bạn bây giờ có thể các bạn thích một cái đồng nào, nhưng mà các bạn có nghĩ là 3 năm sau, 4 năm sau đồng này có thể phát triển được hay không. Cho nên các bạn cần phải lựa chọn một cái mảng đầu tư tốt trước khi mà các bạn trung bình giá. Chứ nếu như không, các bạn giả sử như là chúng ta trung bình giá khác đi cho một đồng khác, như là chúng ta nhìn vào đồng Litecoin đi, thì cũng cùng cái thời gian này các bạn thấy được chúng ta trung bình giá vào đồng Litecoin đó thì các bạn cũng có lời. Các bạn thấy được là các bạn có lời tổng cộng là 231% sau khi trung bình giá từ ngày 17 tháng 12 cho đến ngày 14 tháng 3 từ năm 2017 cho đến năm 2020. Thì các bạn cũng như vậy, các bạn đầu tư tổng cộng là 11.700 đô và các bạn có lời tổng cộng là 27.047, như là lời 231%. Thì cũng có lời nhưng mà không có lời nhiều như là Bitcoin, tại vì Litecoin không có sự tăng trưởng mạnh như là Bitcoin trong thời gian 3 năm qua. Nhưng mà các bạn thấy là các bạn đầu tư cùng một lúc 11.700 đô ngày 7 tháng 12 năm 2017 thì các bạn đang lỗ 3.494 đô, vẫn còn lỗ 29,96%. Và chúng ta nhìn vào một đồng khác như là Monero. Nếu như các bạn chọn lựa Monero, các bạn thấy là các bạn cũng có lời nhưng mà chỉ lời có 21.000 mà thôi sau 3 năm và chỉ có 180%. Tại vì đương nhiên là Monero không có sự tăng trưởng như là Bitcoin trong vòng 3 năm qua. Và đương nhiên các bạn đầu tư Monero cùng một lúc tháng 12 ngày 17 tây năm 2017 thì bạn vẫn đang lỗ 3.949, lỗ 33,86%. Cho nên các bạn thấy được đó là điều đầu tiên và điều quan trọng nhất, đó chính là các bạn cần phải lựa chọn một đồng tốt trước khi mà các bạn quyết định là trung bình giá. Và các bạn phải hỏi bản thân mình là nếu đồng này cứ đi xuống hoài thì các bạn sẽ hào hứng để mà trung bình giá hay là các bạn sẽ lo sợ. Nếu như câu trả lời là lo sợ thì bạn cần phải suy nghĩ lại. Tại vì nếu các bạn trung bình giá đó thì giá càng đi xuống, đương nhiên là mọi người mà trung bình giá sẽ càng hứng thú với cái giá thấp hơn, tại vì bạn tin tưởng là trong thời gian dài hạn giá sẽ tăng rất nhiều. Và điều thứ nhì đó chính là liên quan đến các bạn cần phải đảm bảo một nguồn thu nhập để có thể tiếp tục trung bình giá. Tại vì đây là một cái chiến lược mà các bạn phải đeo đuổi lâu dài. Các bạn lúc nào cũng cần phải có một cái số tiền ấn định mỗi một tháng, một tuần, thì theo các bạn đưa ra cái quyết định là trung bình giá mỗi tuần hay là mỗi tháng. Mỗi tháng các bạn đều mua cùng một số tiền. Đương nhiên cái số tiền nó có thể tăng lên, nhưng mà các bạn muốn giữ số tiền đó ổn định. Nếu như tăng thì bạn cần phải đảm bảo là mỗi tuần đều mỗi tăng cùng một cái số tiền đó. Giống như các bạn thấy là mới đầu của bạn đầu tư là 100 đô một tuần đi, thì sau này các bạn làm có tiền hơn, các bạn muốn là bây giờ tăng lên thành 200 đô một tuần thì vẫn được, nhưng mà các bạn cần phải tăng 200 đô một tuần liên tục. Có nghĩa là các bạn cần phải tuần này 200 đô, tuần sau cũng tiếp tục mua 200 đô, tuần tới cũng tiếp tục mua 200 đô. Các bạn không muốn là các bạn mua giống như tuần này các bạn mua 200 đô, tuần sau các bạn lại mua 150 đô, tuần tới các bạn lại mua 300 đô. Các bạn muốn giữ một cái mức giá ấn định, cho nên các bạn cần phải xem xét coi là thu nhập của mình á, thì mỗi một tháng bạn có thể trung bình giá được bao nhiêu, rồi từ đó các bạn mới có thể đưa ra quyết định là các bạn cần phải trung bình giá, nhưng mà cần phải đều. Và khi bạn tăng thì các bạn cũng cần phải giữ cái mức tăng, cái mức mà trung bình giá mới đó liên tục để có thể là có được cái hiệu ứng trung bình giá. Các bạn thấy được đây là hai điều mà Thuận rất muốn chia sẻ với các bạn. Và đương nhiên trung bình giá các bạn chỉ có thể là kiếm được lợi nhuận khi mà các bạn có lòng tin và cuối cùng thì cái vật đó thực sự là tăng giá. Nếu như mà cái vật đó cứ đi xuống mãi như là các bạn thấy đây, các bạn có thể là trung bình giá và một cái altcoin mà cho tới ngày hôm nay vẫn chưa có hồi phục được, thì các bạn thấy được các bạn cứ trung bình giá thì bạn càng lỗ mà thôi. Cho nên các bạn cần phải có một cái niềm tin về cái tài sản mà các bạn đang trung bình giá. Và đây là một cách giải thích đơn giản. Tôi hy vọng là các bạn có thêm một số những cái thông tin giá trị trong video này. Và Thuận sẽ hẹn gặp lại các bạn trong cái video kế tiếp. Tạm biệt các bạn.